Xin kính chào quý bà con, quý anh chị và các bạn đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Sáng hôm nay thứ ba ngày 5 tháng 5 năm 2026. Chúng tôi xin gửi đến bà con bản tin phân tích thị trường cà phê mới nhất, cập nhật từ thị trường trong nước và thế giới. Thưa bà con, thị trường cà phê thế giới trong phiên gần nhất cho thấy sự phân hóa rõ rệt giữa các sàn giao dịch. Sàn London giao dịch Robusta tạm thời chưa mở phiên trong ngày, dự kiến sẽ hoạt động trở lại vào phiên kế tiếp. Trong khi đó, sàn New York với mặt hàng Arabica lại ghi nhận đà tăng khá mạnh, cho thấy lực mua đang quay trở lại thị trường quốc tế. Dưới góc nhìn phân tích, đây là tín hiệu cho thấy thị trường cà phê thế giới đang có sự hỗ trợ tích cực từ phía cầu, dù chưa đồng thuận hoàn toàn giữa các sàn. Quay về thị trường trong nước, giá cà phê nhân xô sáng nay tiếp tục duy trì xu hướng ổn định và nhích tăng nhẹ ở nhiều khu vực trọng điểm. Mặt bằng giá phổ biến hiện đang dao động trong vùng 87.000 đến 88.000 đồng mỗi ký. Đáng chú ý, thị trường không ghi nhận mức giảm sâu như một số thông tin chưa chính xác lan truyền, mà vẫn giữ nền giá khá vững. Tại khu vực Đắk Lắk, giá cà phê cư Mga phổ biến quanh mức 88.000 đồng mỗi ký, trong khi các khu vực lân cận dao động từ 87.800 đồng mỗi ký. Gia Lai tiếp tục duy trì mặt bằng giá tương tự, trong đó một số khu vực trung tâm giữ mức quanh 88.000 đồng mỗi ký. Kon Tum ghi nhận mức giá nhỉnh hơn ở một số điểm thu mua, dao động khoảng 88.700 đồng mỗi ký. Đắk Nông vẫn giữ xu hướng ổn định, phổ biến từ 87.800 đến 88.000 đồng mỗi ký tùy khu vực. Riêng khu vực miền Đông Nam Bộ tiếp tục dẫn đầu mặt bằng giá, dao động quanh mức 88.200 đồng mỗi ký, phản ánh nhu cầu thu mua phục vụ xuất khẩu vẫn duy trì tốt. Dưới góc độ chuyên gia, thị trường cà phê hiện đang ở trạng thái cân bằng tích cực. Lực cung trong dân không còn dồi dào, trong khi nhu cầu thu mua từ doanh nghiệp vẫn duy trì đều đặn, giúp giá giữ được nền ổn định. Diễn biến tăng của sàn New York đang đóng vai trò là yếu tố hỗ trợ tâm lý quan trọng cho thị trường trong nước. Tuy nhiên, xu hướng hiện tại vẫn mang tính tích lũy, chưa hình thành một nhịp tăng mạnh rõ ràng. Thị trường đang trong giai đoạn giữ nền, quan sát, chờ xác nhận xu hướng. Nếu trong các phiên tới, thị trường quốc tế tiếp tục duy trì đà tăng ổn định, khả năng giá cà phê trong nước sẽ tiếp tục nhích lên từng bước là hoàn toàn có cơ sở. Ngược lại, nếu xuất hiện áp lực điều chỉnh, giá có thể đi ngang nhưng khó giảm sâu do nền giá hiện tại đã được củng cố khá chắc. Nhìn chung, thị trường cà phê ngày 5 tháng 5 năm 2026 đang vận động theo hướng ổn định tích cực, với xu hướng nghiêng nhẹ về khả năng phục hồi. Đây là giai đoạn quan trọng để bà con theo dõi sát diễn biến từng phiên, đặc biệt là đầu tuần, nhằm lựa chọn thời điểm bán hợp lý và tối ưu hiệu quả kinh tế. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua cà phê trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước tại một số khu vực trọng điểm các địa phương để bà con mình tham khảo, đưa ra quyết định giá bán cho vườn cà phê của nhà mình nhé. Thị trường thế giới. Sàn London Robusta tạm ngưng giao dịch trong ngày, sẽ mở lại ngày hôm sau. Sàn New York, Arabica, đang bật tăng mạnh, xu hướng xanh trở lại. Tổng thể, thị trường quốc tế phân hóa nhưng có tín hiệu tích cực từ Arabica. Thị trường cà phê trong nước. Giá cà phê nhân xô duy trì đà tăng ổn định. Mặt bằng giá thực tế, 87.000 đến 88.200 đồng mỗi ký. Khẳng định không có mức 85.000 đến 86.000 như một số tin sai lệch. Thị trường nhìn chung, ổn định, giữ giá, nghiêng về tăng nhẹ. Giá cà phê theo khu vực. Đắk Lắk, Cư Mga, 88.000 đồng mỗi ký. Buôn Hồ, 87.800 đồng mỗi ký. Ea Leo, 87.800 đồng mỗi ký. Cờ Rông Búc, 87.800 đồng mỗi ký. Gia Lai, Pleiku, 88.000 đồng mỗi ký. Iegrai, 87.800 đồng mỗi ký. Chư Prong, 87.800 đồng mỗi ký. Chư Sê, 87.800 đồng mỗi ký. Kon Tum, 88.700 đồng mỗi ký. Đắk Nông, Gia Nghĩa, 88.000 đồng mỗi ký. Đắk Miêu, 88.000 đồng mỗi ký. Đắk Sông, 87.800 đồng mỗi ký. Miền Đông Nam Bộ. Đồng Nai, 88.200 đồng mỗi ký. Bình Dương, 88.200 đồng mỗi ký. Bình Phước, 88.200 đồng mỗi ký. Thị trường cà phê trong nước hiện đang duy trì trạng thái ổn định khá vững trong vùng giá từ 87.000 đến 88.000 đồng mỗi ký. Đây là vùng giá đã được thị trường kiểm chứng qua nhiều phiên gần đây, cho thấy khả năng hấp thụ cung khá tốt từ phía người mua.
Đáng chú ý, thị trường quốc tế, đặc biệt là sàn New York với mặt hàng Arabica, đang ghi nhận xu hướng tăng mạnh trở lại. Diễn biến này tạo ra hiệu ứng tâm lý tích cực, hỗ trợ trực tiếp cho kỳ vọng giá cà phê trong nước. Ở thời điểm hiện tại, cấu trúc thị trường đang chuyển dịch theo hướng từ trạng thái ổn định sang nghiêng về xu hướng tăng nhẹ. Tuy chưa hình thành một nhịp bứt phá rõ ràng, nhưng nền giá đã có sự củng cố đáng kể. Một điểm quan trọng cần lưu ý là các thông tin về mức giá thấp bất thường trong vùng 85.000 đến 86.000 đồng mỗi ký là không phản ánh đúng mặt bằng giao dịch thực tế hiện tại. Thị trường đang duy trì nền giá cao hơn và ổn định hơn so với các thông tin sai lệch lan truyền. Xét về cung cầu, lượng hàng trong dân có dấu hiệu giảm dần, trong khi nhu cầu thu mua từ các kho và doanh nghiệp vẫn duy trì đều đặn, giúp hạn chế áp lực giảm giá. Về xu hướng ngắn hạn, nếu thị trường quốc tế tiếp tục giữ được đà tích cực, đặc biệt là từ sàn New York, thì giá cà phê trong nước có cơ sở để tiếp tục nhích lên theo từng bước. Ngược lại, trong trường hợp thị trường thế giới chững lại hoặc điều chỉnh nhẹ, giá nội địa nhiều khả năng sẽ đi ngang trong vùng hiện tại thay vì giảm sâu, do nền giá đã được thiết lập tương đối chắc. Tổng thể, thị trường cà phê ngày 5 tháng 5 năm 2026 đang ở trạng thái cân bằng tích cực, với xu hướng nghiêng nhẹ về khả năng phục hồi. Đây là giai đoạn thị trường tích lũy quan trọng trước khi xác lập xu hướng rõ ràng hơn trong các phiên sắp tới. Kênh Miệt vườn Tây Nam sẽ tiếp tục đồng hành cùng bà con, cập nhật nhanh và chính xác nhất diễn biến giá nông sản mỗi ngày. Kính chúc quý bà con nhiều sức khỏe, mùa vụ thuận lợi và luôn bán được giá tốt. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong bản tin tiếp theo.